Rồi chúng ta sẽ vào bài ha. Rồi thí dụ bây giờ tôi mở một file mới, new document. Ở bài 1 tôi đã nói các bạn không cần quan tâm tới cái này ha, chúng ta click OK để vào thẳng luôn. Rồi giờ trước mắt chúng ta sẽ định khổ giấy trước được không ạ? Rồi ở Mỹ thì thường là sử dụng khổ letter hoặc khổ tabloid. Chúng ta ở Việt Nam thường là sử dụng khổ A4 hay là khổ A3. Ở đây tôi chọn A4. A4 vì sao ạ? Vì tôi nghĩ rằng các bạn đang ở căn bản, các bạn mới làm quen với Corel thì có chắc cũng ít bạn là có được máy in A3 lắm. Thường các bạn có máy in A4 thôi cho nó rẻ tiền ha. Rồi cho nên tôi chọn A4. Mặc dù sau này các bạn có máy in A3 thì các bạn định là A3 cũng không có ảnh hưởng gì cả, đúng không nào? Các bạn định lại cũng không sao hết. Với lại tôi định là A4 cho các bạn dễ học là bởi vì bây giờ là các bạn đang học thì các mẫu của các bạn cũng rất là nhỏ, không có lớn đâu ha. Thành thử ra mình định A4, mai mốt các bạn định lại cũng không sao cả. Rồi tôi định là A4. Rồi và đây là kích thước giấy. Các bạn cũng không cần quan tâm kích thước giấy, bởi vì khi các bạn đã chọn A4 rồi thì kích thước giấy của nó là mặc định theo A4. Còn khi nào mà các bạn có một bản vẽ nào đó mà có một kích thước mà không đúng chuẩn như thế này, các bạn nhập vào đây, thì khi nhập vào đây cái chỗ này nó chỗ A4 này nó sẽ trở thành là custom nha. Nhưng bây giờ đang ở căn bản, chúng ta tạm để những cái gì nó đều là standard hết đi cho nó dễ nha. Rồi đây là hướng giấy, đây đang là hướng giấy đứng nha. Và nếu các bạn muốn nằm thì các bạn thấy đây rồi, hướng giấy nằm, hướng giấy landscape tức là hướng giấy phong cảnh đó. Còn hướng giấy này là hướng giấy đứng, là hướng giấy portrait tức là hướng giấy mà mình kêu là hướng giấy chụp chân dung đó, hướng giấy chân dung ha, ta tạm coi là chân dung và phong cảnh ha. Ở đây thường đa số là để đứng thì ta để đứng đi ha. Rồi và đây là đơn vị đo lường, mặc định của nó đó, mới đó, thì nó là đơn vị là inch nha. Bây giờ Việt Nam mình đó, thì sử dụng bên hệ metric tức là hệ thập phân đó. Hệ thập phân thì chúng ta định là mm hoặc là cm tùy các bạn nhé, hoặc là mét nếu sau này các bạn làm các bản vẽ lớn như là các cái banner, cái pano này kia đó, cả chục mét thì chúng ta mới phải tới mét hoặc là cm. Còn bây giờ các bản vẽ đang là nhỏ nhỏ cả, chúng ta để mm cho chúng ta dễ làm ha. Bây giờ tôi định là mm nha. Rồi những cái này các bạn chưa cần để ý nha, bây giờ tạm thời như vậy. Rồi cấp hướng giấy rồi, đơn vị đo rồi, bây giờ các bạn lưu ý một điều, vùng in là cái trang giấy này. Khi các bạn mở Corel thì nó có cái trang giấy này. Trang giấy này là cái vùng được in ra, tức là những cái gì mà các bạn thiết kế ra nó nằm trên trang giấy này thì nó mới in ra được. Còn nếu mà nằm ngoài trang giấy là không in ra được. Thí dụ các bạn có một hình chữ nhật nó nằm như thế này, thì hình chữ nhật này nó sẽ chỉ in được một nửa thôi. Một nửa nằm trong trang giấy sẽ in được một nửa thôi. Cái này kêu là vùng in nha. Rồi để tôi bật cho các bạn coi. Muốn biết vùng in nằm ở đâu tôi coi. View Page Printable Area, tức là vùng in được. Các bạn coi cái nét chấm chấm này. Nét chấm chấm này là vùng in được. Các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Rồi tôi tắt đi cho nó đỡ rối ha. Rồi. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Còn các bạn lưu ý một điều, ở phía dưới này nữa, ở phía dưới này, ngay chỗ này, góc này, các bạn thấy nó xòe vào chữ Document Palette không ạ? Document Palette là nơi mà nó lưu giữ những cái màu mà các bạn có sử dụng ở trong cái bản vẽ của các bạn. Thí dụ bây giờ tôi vừa mở một bản vẽ mới, nó không có lưu gì hết, đúng không ạ? Nó không có cái gì hết, nó chỉ có là mặc định là không màu tô nha. Để gì? Để thí dụ các bạn có sử dụng màu nào trong bản vẽ, nó sẽ tự động nó chuyển xuống đây, nó ghi lại ở đây để cho các bạn dễ làm việc. Thì các bạn muốn tô một cái màu nào đó, các bạn tìm ngay ở đây, tức là trong bản vẽ. Tôi nói thí dụ bây giờ hình chữ nhật thì tôi tô hình chữ nhật, ở dưới này chưa có gì nha. Rồi các bạn lưu ý một tô cái là dưới này chưa có gì hết. Rồi thí dụ bây giờ tôi tô hình chữ nhật này màu đỏ, tôi tô màu đỏ bên này đi, tôi tắt cái RGB đi, tại vì tôi không thích cái, mình không nên làm, tắt RGB đi. Rồi được chưa?
Các bạn thấy nó có hai cái này. Red vừa rồi tôi bấm lộn một cái là red của RGB, nó cũng giữ ở đây luôn ha. Và đây là cái này. Rồi thí dụ bây giờ tôi tô cái màu này màu xanh, rồi các bạn thấy nó có màu xanh ngay lập tức. Rồi ví dụ bây giờ tôi tô một màu khác nữa, ví dụ bây giờ tôi tô màu khác, tôi tô màu vàng, các bạn thấy nó có màu vàng luôn. Để sau này ví dụ bây giờ các bạn trong bản vẽ của các bạn có nhiều đối tượng quá, các bạn không biết cái màu nào, các bạn muốn cái đối tượng đó được tô màu giống như cái này thì các bạn kiếm ở đây. Ví dụ bây giờ các bạn có cả mấy chục hoặc cả trăm cái đối tượng đó, thì các bạn muốn tô màu nào các bạn nhìn đến đây. Đây mình muốn tô màu, thí dụ bây giờ muốn tô màu green, rồi màu xanh, nhấp màu xanh ở đây. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa ạ nha? Rồi bây giờ là định sơ rồi ha, thì chúng ta sẽ phải lưu file lại. Và khi lưu file các bạn lưu ý một điều là ở Việt Nam á, thì các bạn thường cứ khoảng 15-20 phút các bạn chịu khó nhấn lưu một lần nha. Rồi lần đầu tiên khi lưu file thì các bạn có thể chọn cái đĩa mềm ở đây, nhấp vào cái đĩa mềm ở đây, hoặc là các bạn chọn file save hoặc CVE nha. Thí dụ bây giờ tôi chọn save tại đây, hoặc các bạn nhấn Ctrl S, tức là có nhiều cách để save ha. Ví dụ bây giờ tôi chọn save ở đây. Rồi nó sẽ chọn, rồi các bạn ở đây các bạn file name, các bạn đặt tên file. Thí dụ bây giờ tôi đặt tên file là lesson 1 lesson 1, rồi lưu theo Corel Draw. Và thí dụ bây giờ tôi chọn cái thư mục hoặc cái ổ đĩa để tôi share nó vào. Thí dụ ở đây tôi chọn luôn là ổ C đi ha, tôi thí dụ thôi. Rồi thí dụ tôi chọn ổ C, lưu trên ổ C. Và một điều các bạn lưu nhớ nữa, cần phải nhớ nữa, đó là các bạn lưu với cái version nào nha. Thí dụ ở đây tôi đang sử dụng version 22 x22, tức là phiên bản của nó là 2020. Thì các bạn, nếu các bạn cần phải chuyển file cho người khác thì các bạn nên lưu lại với cái version thấp hơn một chút. Thí dụ là đang là 22, phiên bản nó đang là 22, các bạn có thể lưu với phiên bản 19 hoặc 18 nha. Để sao? Bởi vì các phiên bản mới có thể mở được file của phiên bản cũ, nhưng mà phiên bản cũ không thể nào mở được file của phiên bản mới. Và một điều lưu ý nữa là các bạn lưu file mà các bạn hạ cái version nó xuống, các bạn không nên hạ quá thấp. Thí dụ mình đang ở 22, các bạn chỉ nên chọn xuống 19 hoặc 18 thôi. Chứ các bạn mà hạ tuốt lút xuống 12 hay 11 này thì không nên nha. Tại sao? Tại vì các phiên bản cũ quá, lâu quá thì có nhiều khi có một số cái effect, có một số cái hiệu ứng của cái phiên bản mới này đó, nó sẽ không có truyền tải được, thì nó sẽ làm lỗi file. Cho nên các bạn đừng có hạ thấp quá nha. Rồi tôi thí dụ vậy thôi. Tôi thí dụ bây giờ tôi lưu trực tiếp cái file này lên ổ C luôn. Rồi tôi nhấn save. Nó không cho save trên đây, rồi tôi có thể chọn một ổ cứng khác, một ổ khác. Thí dụ tôi chọn lên ổ D. Rồi save. Rồi hiện tại tôi đã save được rồi nha. Các bạn nhớ nha, làm ở Việt Nam thì thỉnh thoảng các bạn 15-20 phút các bạn chịu khó nhấp C một lần nha. Ở Việt Nam mình các bạn biết rồi, thời tiết mà mưa gió rồi điện lâu lâu nó chập chờn, nó nháy một hai cái là công sức của các bạn đổ sông đổ biển hết nha. Còn đây là các bạn lưu file. Còn khi các bạn muốn lưu một file này, các bạn đang làm file này, các bạn muốn lưu với một cái file này với một tên khác nha. Tức là các bạn vẫn giữ lại file này nhưng mà các bạn có một file khác cũng giống y thế này mà tên khác, thì các bạn sẽ chọn file CV nha. Rồi các bạn nắm sơ tới đây nha. Trong quá trình làm việc chúng ta sẽ làm việc nhiều thì các ta sẽ quen dần. Các bạn chỉ cần nhớ thôi. Rồi, được chưa nào? Rồi bây giờ tôi sẽ xóa cái này đi. Rồi các bạn lưu ý một điều nữa. Ở trên vùng làm việc của nó có, đây là các thanh thước nha. Thanh thước bên trái cũng có một cái thanh thước. Rồi các bạn có thể gấp từ cái đường này ra một cái đường lưới
ra một cái guideline là cái đường hướng dẫn á. Ta tạm dịch tiếng Việt là gì ha? Tiếng Việt tạm dịch là guideline là đường hướng dẫn đi ha, đường dẫn rồi, đường hướng dẫn rồi. Đường này thì các bạn có thể chọn nó như chọn một đối tượng, các bạn thấy không? Chọn được như một đối tượng. Rồi, các bạn có thể xóa nó bằng cái phím delete. Rồi, các bạn ở bên này các bạn xuống được. Để các bạn giống hàng đó, lợi dụng nó để giống hàng, các bạn chọn được thêm một đường khác, hoặc các bạn cũng có thể chọn nó nha, và các bạn nhấn phím cộng để các bạn có thêm một đường nữa. Đây là đường ngang, và đường dọc thì các bạn lấy từ thước dọc, các bạn kéo ra. Các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Các bạn có thể đây, các bạn cộng và các bạn rồi, các bạn có thể xóa được nha, xóa được. Ví dụ đường nào mà màu đỏ là cái đường nó đang là đường hiện hành thì các bạn nhấn delete, các bạn sẽ xóa đường đó. Chọn đường này, xóa nó. Chọn đường này, xóa nó. Rồi, đường này để làm gì? Để giống hàng. Thế các bạn coi, thí dụ bây giờ tôi muốn vẽ một cái đường đi ha, một cái đoạn thẳng, nhưng mà nó xuất phát từ ngay cái đường giống này thì tôi sẽ, đây là công cụ vẽ, công cụ vẽ thôi mình học là ok, mình đây vẽ đường thẳng. Ta phải bật snap tool lên, guideline. Rồi, các bạn thấy không ạ? Nó hiện lên chữ add, tức là cái cạnh. Rồi tôi có phải các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Rồi nha. Rồi, giờ thí dụ tôi vẽ một hình chữ nhật mà tôi muốn một cạnh của nó nằm ngay đây. Đó, các bạn nắm được tới đây ha. Rồi, các bạn nắm tới đây chưa ạ? Bây giờ thí dụ tôi có một cái đường guideline khác nằm đây. Rồi, bây giờ tôi vẽ một hình chữ nhật mà tôi muốn một cạnh của nó, một góc của nó nằm ngay đây, thì tôi vẽ hình chữ nhật đây. Các bạn thấy không? Intersect nó hiện chữ gì? Intersection là giao điểm. Rồi các bạn vẽ bảo đảm này sẽ nằm ngay giao điểm của hai đường guideline này. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi, nắm được tới đây chúng ta qua phần khác ha. Coi như chúng ta sẽ học rất là nhanh. Và cái phần chính mà chúng ta nhớ là cái phần thực tập, các bài tập, cho nên các bạn chịu khó làm các bài tập mà tôi ra nha. Chứ các bạn mà học lý thuyết tôi hướng dẫn không mà không có làm bài tập thì học đó rồi nó cũng quên đó à. Nghe, còn làm bài tập các bạn nhớ rất là dai. Rồi, vừa rồi tôi sẽ cho các bạn coi snap tool rồi đúng không ạ? Cái snap tool này nè, tức là mình kêu là tiếng Việt cái gì nè, bắt dính đó, bắt dính. Các bạn nào mà học AutoCAD thì rành về cái này lắm. Rồi, bắt dính. Ví dụ ở đây tôi bật, nó đang vừa rồi tôi bật chế độ là bắt dính vào guideline. Đó, thì bây giờ là các bạn, thí dụ bây giờ đây tôi có một hình chữ nhật. Đó. Bây giờ tôi muốn vẽ một hình chữ nhật nữa. Ví dụ tôi vẽ một hình chữ nhật nữa. Rồi, bây giờ thí dụ tôi muốn vẽ một hình, một cái đoạn thẳng nối từ đây tới đây nha. Hai cái đỉnh này, nhưng mà tôi thấy nó khó bắt lắm. Thí dụ bây giờ các bạn bắt, bảo đảm các bạn bắt đâu có được, các bạn không bắt được nha. Các bạn không bắt được, không tin nha. Các bạn phóng lớn coi, các bạn thấy nó có vẻ dính, nhưng mà phóng lớn là nó không có dính nha. Rồi, được chưa? Được chưa? Rồi, nhưng mà nếu các bạn bật chế độ snap tool, tức là bật lên object, các bạn bắt dính vào object nha, bắt dính vào object. Rồi, bắt dính vào object. Bây giờ tôi vẽ thì như thế nào? Các bạn coi. Thí dụ mà tôi vẽ một đoạn thẳng, các bạn thấy không? Khi mà tôi đưa chuột tới gần đây thì nó ghi luôn cho tôi là nốt nha. Đó, tôi đây là nốt. Thí dụ tôi vẽ này, từ nốt tức là từ điểm này tới điểm này. Rồi, ok. Tôi bảo đảm với các bạn là nó sẽ bắt dính nha. Mình sẽ coi thử nha. Dính không ạ? Rồi. Rồi, điểm này coi bắt dính không? Bảo đảm dính ha. Rồi, ok. Rồi thí dụ bây giờ các bạn muốn, rồi bây giờ cũng vẽ một đoạn thẳng bắt dính. Thí dụ tôi muốn vẽ rồi, các bạn rào đây là add, tức là bắt ngay cạnh, bắt ở cạnh. Nhưng mà bây giờ bắt, thí dụ bây giờ lại bắt ngay center, tức là bắt vào trung điểm của đoạn thẳng này. Nghe, các bạn click một cái thì bảo đảm nó bắt dính một điểm vào trung điểm của cái đoạn thẳng này. Và đây thí dụ bây giờ các bạn muốn trung điểm của cái này đi, các bạn rà tới end point, midpoint tức là trung điểm đó nha. Bạn kích vô bảo đảm trung điểm của đoạn thẳng này và trung điểm của đoạn thẳng này. Các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Rồi nha. Ở phiên có thể là ở phiên bản, nếu mà các bạn xài các phiên bản cũ á, đừng có cũ quá thôi nha. Nếu mà cũ quá thì nó không có cái snap tool này hiện đây đâu nha. Nếu mà không có cái snap tool này đó thì
các bạn chịu khó bật ở gì đâu đây ở view snap to, các bạn thấy không, nó có đây. Vừa rồi tôi đang bật snap to object và guideline, vậy các bạn có thể tắt ngay đây ha, các bạn có thể tắt ngay đây. Các bạn bật lên và tắt là tùy vào cái lúc của các bạn nha. Bởi vì khi mà các bạn bật snap to lên á, thí dụ nhất là snap to vào snap to object á, nó cũng có một cái khuyết điểm là khi dụ các bạn vẽ nó hay bị cà nhùng. Tôi nói thí dụ thôi, thí dụ bây giờ tôi vẽ một hình chữ nhật ở đây đó, và bây giờ tôi muốn thu nhỏ nó lại, nó rất là khó, tại vì nó cứ theo khựng từng nấc một. Các bạn phải tắt đi nha, các bạn phải tắt đi, các bạn phải tự thực tập đi, các bạn sẽ thấy nó lựng khựng như thế nào. Bây giờ tắt đi thì khi tôi khi mà tôi chọn, tôi co giãn đối tượng, nó không có lựng khựng nữa, mà nó vô rất là dịu. Rồi các bạn nắm được đây nha ha. Rồi ok, chúng ta qua phần khác nha. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm quen với một cái công cụ đầu tiên. Công cụ đầu tiên là gì đây? Rồi, công cụ đầu tiên của ngày hôm nay chúng ta học là Pick Tool. Đây, Pick Tool nó nằm ở đây. Pick Tool. Rồi, chắc chắn là tôi vừa nói tới đây. Thế nào có nhiều bạn nói ôi trời ơi, mới nghe Pick Tool cứ tưởng cái gì với công cụ chọn mà cũng nói. Lạ không? Không nói không được à nghe. Vì nó được đặt ở trên cùng mà. Đùa thôi. Nhưng thực sự là nó là quan trọng nhất mà. Bởi vì sao? Bởi vì mọi thao tác của chúng ta đối với các object đều phải qua nó mới thực hiện được. Đúng không? Tức là phải có nó mới thực hiện được các lệnh. Vậy nó không quan trọng nhất thì là gì nữa? Đúng. Rồi bây giờ ở cái công cụ này á, thì nó có thêm hai cái công cụ thuộc nhóm của nó nữa, đó là freehand pick và free transform nha. Thì hai công cụ này chẳng qua là nó để chọn những cái mà khó chọn, những cái object mà khó chọn thôi. Nhưng mà các bạn yên tâm một điều, nếu các bạn học với tôi thì chỉ cần Pick Tool thôi, coi như các bạn quên đi hai cái công cụ này nha. Bởi vì học với tôi các bạn có thể chọn được, chỉ với Pick Tool các bạn có thể chọn được bất kỳ một vật thể nào, dù ở cái ngóc ngách khó nhất các bạn vẫn sẽ chọn được nha. Nhưng mà chúng ta chỉ tạm biết vậy thôi. Bây giờ chúng ta cứ học Pick Tool trước đi nha. Rồi bây giờ thí dụ như bây giờ là chúng ta Pick Tool có nghĩa là công cụ chọn, đúng không ạ? Bây giờ công cụ chọn thì chúng ta phải học để chọn chứ, đúng không ạ? Rồi ví dụ bây giờ chúng ta có nhiều vật thể đi, rất là nhiều. Các bạn chờ chút xíu, tôi tô màu chút xíu để tôi làm thí dụ cho các bạn thôi chứ không có gì hết. Rồi, bây giờ thí dụ chúng ta có rất nhiều vật thể như thế này. Rồi, để chọn một object thì chúng ta dùng công cụ chọn. Chúng ta click chuột trái để chọn nó. Thí dụ tôi chọn đây, rồi các bạn thấy chưa ạ? Rồi tôi đã chọn được nó nha. Để chọn thêm một object khác thì chúng ta giữ shift và chọn thêm đối tượng chúng ta muốn chọn. Thí dụ ở đây tôi giữ shift và tôi muốn chọn thêm cái hình ellipse tím này nha. Tôi click chọn, các bạn nhìn ở dưới đây sẽ là hai object được chọn, đúng không? Hai người chọn rồi. Ok, bây giờ thí dụ tôi đổ màu để cho các bạn thấy. Rồi đúng không? Đó là hai công cụ được chọn. Rồi. Bây giờ thí dụ tôi muốn chọn thêm cái hình này nữa là như thế nào? Hình ở mãi đây này, hình ở đây, cái hình ellipse mà không tô màu á. Rồi tôi giữ shift và chọn thêm nữa. Rồi các bạn coi ở dưới này, nó báo như thế nào nữa.
nó báo là 3 đối tượng được chọn, đúng không ạ? Rồi tôi tô màu để cho các bạn coi đúng không nha, đúng không ạ? Rồi đúng ha. Rồi bây giờ đó là một cách chọn, tức là click chọn trên đối tượng muốn chọn. Nếu muốn chọn thêm thì giữ shift và chọn thêm, giữ shift nha, giữ shift và chọn thêm, giữ shift chọn thêm, giữ shift chọn thêm, giữ shift chọn thêm. Chúng ta đã có 5 đối tượng, tôi tô thử có đúng không nha? Đúng, ok, đúng không? Rồi bây giờ đó là một cách chọn. Một cách nữa là gì? Một cách nữa là các bạn quét chọn nha, quét chọn. Tức là khi các bạn đang chọn công cụ chọn, các bạn muốn chọn đối tượng này, các bạn quét chọn nó. Quét chọn, chúng ta chọn được nó. Và Corel nó quan niệm điều này nữa là nếu các bạn quét chọn thì chỉ những đối tượng nào được bao trùm mới chọn thôi. Thí dụ ở đây tôi chọn đối tượng này và đối tượng này, các bạn thấy không? Tôi sẽ chọn được 4 đối tượng rồi đó. Nhưng mà cái đối tượng tím ở dưới, hình chữ nhật tím ở dưới, tôi chọn không hết nó. Mở ra coi như thế nào nha. Tôi chỉ chọn được 4 đối tượng thôi. Rồi tô màu thử coi đúng không nha. Tôi chỉ tô màu được 4 đối tượng thôi. Tức là tôi không tô được cái này. Các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Rồi, tức là quét chọn nha, các bạn quét chọn. Thì khi các bạn quét chọn thì quét từ trái sang phải hay từ phải sang trái nó đều giống nhau hết á. Chứ nó không có như là cái phần mềm bên AutoCAD quét bên trái khác, quét bên phải khác nha. Thì Corel thì quét bên phải, từ trái sang phải hoặc từ phải sang trái đều như nhau hết nha. Các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Rồi bây giờ thì ví dụ các bạn bây giờ các bạn quét chọn để các bạn chọn, thì bây giờ tôi vô tình tôi chọn một cái 5 đối tượng. Rồi tôi quét chọn 5 đối tượng, các bạn đúng không ạ? Rồi 5 đối tượng. Nhưng mà bây giờ tôi suy nghĩ lại, tôi muốn bỏ chọn cái đối tượng này, mà vừa rồi tôi chọn đối tượng này cho nên là tôi phải quét, phải ngang qua nó cho nên mình dính nó luôn. Rồi sao ạ? Tức là các bạn giữ shift và các bạn click trên nó, click trên đối tượng được bỏ chọn nha, thì nó sẽ bỏ chọn đối tượng đó ra. Thí dụ tôi click trên hình ellipse màu xám này, click trên hình ellipse màu xám này, thử tô màu coi nha, đúng không? Đó, thí dụ thử lại, đúng không? Rồi không được. Bây giờ thí dụ tôi bỏ thêm cái màu này nữa thì sao? Bỏ thêm cái hình ellipse màu hay tôi bỏ cái hình chữ nhật màu hồng này đi. Tôi giữ shift bỏ thêm nó nữa, tôi thử coi nha. Rồi nó còn có 3 đối tượng, các bạn thấy nó báo còn có 3 đối tượng không? Rồi ví dụ tôi tô màu cái này đi ha, tôi tô màu là vàng đi coi đúng không nha, đúng không? Đúng rồi, đó, có vậy thôi. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa nha? Tức là bỏ chọn và bỏ chọn nha. Rồi chọn và bỏ chọn, các bạn đã nắm được cái điều này rồi nha. Rồi các bạn để ý một điều, ở bài trước tôi đã hướng dẫn các bạn về công cụ zoom, các bạn nhớ lại chưa ạ? Đó, và các phím tắt để các bạn zoom in và zoom out nha. Nếu mà bạn nào mà chưa có coi cái bài 1 á, thì chịu khó coi lại nha. Cái phần zoom này nó cũng quan trọng lắm, các bạn chịu khó coi lại đây này. Cái bài 1 á, cái link nó ở đây này ha, cái link ở đây, các bạn chịu khó coi lại chút xíu nha. Phần zoom in zoom out cũng hay lắm đó. Rồi bây giờ trong công cụ zoom các bạn để ý một điều. Rồi công cụ zoom thì phím tắt của nó là G nha, và nó có một công cụ trong nhóm nó nữa là công cụ pen. Công cụ pen, thì các bạn để ý một điều, pen có nghĩa là di chuyển vùng nhìn đó ha, di chuyển vùng nhìn. Thí dụ bây giờ là vùng nhìn của bạn, ví dụ bây giờ tôi đang nhìn cái này, tôi nói thí dụ thôi, tôi đang là quan sát cái hình một tím nhạt này, một tím Huế này ha, nhưng bây giờ tôi muốn quan sát cái hình ở dưới này thì sao ạ? Đó thì các bạn có thể là nhiều bạn cầm cái này mà lôi mệt quá, đó là hình thức pen đó nha. Và các bạn bây giờ muốn coi cái này sao, thì các bạn nhiều bạn là phải nắm cái này lôi mệt quá. Pen tức là phím tắt của nó là gì? Phím tắt của nó vừa rồi các bạn coi lại nha. Rồi là hẹn, đó là đây, nó sẽ xòe ra. Phím tắt của nó là S. S là viết tắt bởi chữ hand á, chữ hand là bàn tay đó ha. Bàn tay 5 ngón em vẫn kiêu sa. Ôi, gớm quá thôi. Giỡn chút thôi nha, cho bớt căng thẳng nha. Ok, đừng có căng thẳng quá, nghe giọng tôi các bạn căng thẳng quá cũng phiền lắm. Rồi ok, bây giờ là
hand. Được chưa nào? Thì bây giờ nhưng mà học với tôi các bạn sẽ không cần, mà coi như là các bạn có thể vứt luôn cái công cụ này luôn được. Cái công cụ, hai công cụ zoom và công cụ pen này các bạn bỏ luôn. Bởi vì sao? Chúng ta có các cách khác. Rồi thí dụ bây giờ đang là vùng nhìn như thế này, rồi tôi muốn nhìn tới đây thế nào. Thí dụ bây giờ tôi vậy đi ha. Rồi tôi muốn quan sát cái góc bên này thì như thế nào. Rồi các bạn giữ Ctrl nha, giữ Ctrl và lăn chuột giữa. Các bạn lăn chuột giữa lên trên ha, và xuống. Thí dụ các bạn lên để các bạn sang trái, tức là quan sát cái vùng nhìn của bạn sang trái. Xuống là vùng nhìn các bạn sang phải. Đây tôi lăn chuột vùng nhìn sang phải. Các bạn thấy không? Vùng nhìn của mình nó sẽ sang phải. Thấy không? Rồi bây giờ rồi vùng nhìn tôi sẽ quan sát vùng nhìn bên trái. Thấy không? Vùng nhìn đây là vùng nhìn bên trái. Tôi sẽ quan sát vùng nhìn bên trái. Xuống để quan sát vùng nhìn bên phải. Thế rồi còn lên vùng nhìn ở trên và vùng nhìn ở dưới thì sao ạ? Rồi ta sẽ nhấn Alternate để lăn chuột lên để nhìn vùng nhìn ở trên, lăn chuột xuống để chuyển vùng nhìn xuống dưới. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa nha? Nắm được đây nha. Tôi làm lại, có cần cái tôi làm lại không? Mình làm lại cho chắc ăn nha ha. Rồi giữ Ctrl, lăn chuột giữa lên nha, lăn chuột giữa lên để quan sát vùng nhìn bên trái, lăn xuống để vùng nhìn bên phải, giữ Alternate, lăn lên để chuyển vùng nhìn lên trên, lăn xuống để chuyển vùng nhìn xuống dưới. Rồi các bạn nắm được điều này ha. Nhưng mà tôi là thường sử dụng cái cách linh động hơn, tức là di chuyển vùng nhìn tự do. Thì muốn di chuyển vùng nhìn tự do thì các bạn đè, nên nhớ nha, trong khi các bạn không làm lệnh gì hết á, các bạn muốn di chuyển vùng nhìn thì các bạn đè cái nút chuột giữa xuống. Đây tôi đè nút chuột giữa, các bạn thấy không? Nó thành hình cái bàn tay. Thì lúc bây giờ các bạn muốn move đi đâu thì move nha. Đè hình bàn tay, muốn move đâu move. Đè hình bàn tay, muốn move đâu thì move. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Đó. Cho nên là nãy giờ các bạn biết được những cái điều đó rồi. Và các bạn biết được cả những cái phím tắt mà để cho zoom in, zoom out ở bài 1 đó. Thì coi như là các bạn tắt luôn cái này đi. Bây giờ tôi tắt luôn cái thằng này đi cũng được này. Ví dụ tôi tắt đi, tôi vẫn làm việc được nha. Cái này là công cụ nào? Công cụ zoom, đúng không? Công cụ zoom. Rồi zoom tool tôi tắt luôn, rồi coi như nó lên đường. Tôi không cần sử dụng thêm nó nữa. Ta vẫn làm việc được đúng không nào? Thí dụ như là F2 để zoom in, được chưa nào? F3, F4, cái này mình học hết rồi. Shift F4 nha, ở bài 1 nhé, ở bài 1. Rồi, được chưa? Rồi, đó là Pick Tool. Coi như chúng ta qua được Pick Tool ha. Quên nữa, Pick Tool nó còn một cái nữa, nói luôn có quên. Rồi, bây giờ có nhiều người chọn ha. Vừa rồi tôi có lỡ nói với các bạn là chỉ cần Pick Tool thôi, tôi có thể chọn được nhiều cái cắt cớ. Có nhiều bạn cắt cớ bảo ôi chụp cái gì là có một chút xíu này, có thể đây là hình đây là freehand pick là thí dụ bây giờ các bạn chọn tí xíu này đó, các bạn chọn cái này thôi, các bạn chọn qua cái này đó, đây thí dụ chọn đó. Tại sao các bạn phải màu mè nó chọn quét chọn lâu quá vậy ha? Rồi, không có cần Pick Tool, cứ Pick Tool mà xài nha, Pick Tool mà xài nha. Tại sao? Bây giờ có một cách bây giờ tôi nói các bạn là tôi chỉ đụng nhẹ vào cái hình này. Ví dụ bây giờ các bạn để chọn 1, 2, 3 đối tượng này, các bạn phải chọn như thế này, đúng không nào? Rồi, đúng không? Đó, tôi không cần làm như vậy, tôi đụng vô cái hình xám này cũng chọn được, các bạn tin không? Rồi, bây giờ tôi làm cho các bạn coi nha, được không? Được chưa nào? Rồi, tuyệt chiêu nha. Bảo đảm với các bạn, cái này là chỉ có những người nào đã từng một là học AutoCAD chưa biết áp dụng cái này nha, AutoCAD hoặc là 3D Max. Tôi ngày xưa tôi dạy bên AutoCAD 3D Max cho nên là tôi ứng dụng vô trong Corel này, nó có nhiều cái mình kêu là tuyệt chiêu mà ít người biết lắm nha. Tôi không dám nói là không ai biết, ít người biết nha. Mà đa số những người mà làm cái này đó là ngày xưa học trò tôi, người ta lại không có chịu phun ra với ai cả, cho nên là ít càng biết.
ít người biết hơn nha. Đây, các bạn giữ alternate, bạn đụng nhẹ cho thôi. Rồi, được chọn chưa ạ? Các bạn thấy không? Đụng nhẹ vô cái nào thôi nha, đụng nhẹ vô, giữ alternate, đụng nhẹ vô. Rồi, chọn được không ạ? Rồi, bây giờ tôi chọn xuống dưới được không ạ? Chọn cái này tôi không cần phải quét bao qua cái này nha, kể cả có thằng nào nằm chắn ngang đây này. Thí dụ bây giờ có thằng cắt cớ nó nằm như thế kiểu này thì có chết người không? Các bạn chọn nó rất khó chọn. Tôi chọn cách quán 1, 2, 3 thằng này. Đó, dễ ợt. Đó, tôi nói là học của tôi là các bạn có thể không tin phải không? Rồi, thử coi nha. Thử coi đúng là chọn có 3 không? Đúng. Không? Né được thằng này. Các bạn nắm được tới đây chưa? Đó là một cách chọn nữa. Một tuyệt chiêu về chọn. Nha, học với tôi các bạn sẽ có rất nhiều tuyệt chiêu. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa? Đó là tôi nói thêm về công cụ Pick Tool, tại hồi nãy lỡ quên. Tôi thực sự là tôi không có cái gì để giấu giếm nghề cả. Nha. Cái gì tôi biết, tôi chia sẻ với các bạn. Tôi coi các bạn, có thể là các bạn, chưa chắc các bạn nào lớn tuổi hơn tôi đâu. Nha. Thành thử ra tôi coi các bạn như là các bạn trẻ. Tôi chẳng cần giữ làm cái gì. Tôi biết cái gì tôi sẽ chia sẻ lại với các bạn cái đó. Thế thôi, không giấu nghề. Nha. Rồi, coi như chúng ta qua được Pick Tool. Được chưa nào? Rồi, bây giờ tôi sẽ xóa hết những cái này rồi nha. Rồi, các bạn chờ cho chút xíu. Rồi, công cụ thứ hai của ngày hôm nay chúng ta học là công cụ Rectangle Tool. Rectangle Tool. Đây, nó nằm đây. Rectangle Tool, phím tắt của nó là F6. Đây là công cụ để vẽ tứ giác. Tứ giác, tôi nói là tứ giác nha. Tôi nói là tứ giác. Vì các bạn hay nghe nói là đây là công cụ vẽ hình chữ nhật. Ủa? Bộ nó chỉ vẽ được hình chữ nhật thôi sao? Và nó chính xác là tứ giác chứ. Nó vẽ được cả hình vuông, hình bình hành, hình thang mà. Đúng không? Các bạn nên định danh chính xác cho các công cụ. Mặc dù khi các bạn tra từ điển rectangle thì nó đúng là hình chữ nhật thiệt. Nhưng mà còn hình vuông là square thì sao ạ? Nó cũng vẽ được square mà tại sao không kêu là square? Mình đâu thể nào phân biệt vậy thôi, gọi thôi. Nó bởi vì bình hành, hình thang, hình chữ nhật, hình vuông nó đều là tứ giác, thì kêu là tứ giác cho hùng nào còm len nào hết. Rồi, ok. Tại tánh tôi hay coi kêu như vậy thôi. Chứ thực sự các bạn kêu như thế nào cũng được, miễn mình hiểu thôi. Rồi, bây giờ nè, để vẽ một hình chữ nhật thì các bạn chọn Rectangle Tool và các bạn nhấp chuột vào đỉnh thứ nhất và kéo chuột tới đỉnh đối diện, nhả chuột ra. Các bạn có một hình chữ nhật. Rồi, tôi lặp lại nha. Nhấp đỉnh thứ nhất, kéo chuột tới đỉnh đối diện thứ hai, buông chuột ra. Các bạn có một hình chữ nhật. Các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Rồi, để vẽ một hình chữ nhật từ tâm, vẽ hình chữ nhật từ tâm nha, thì các bạn giữ Shift và vẽ một hình chữ nhật từ tâm. Các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Rồi, thí dụ bây giờ tôi muốn vẽ hình chữ nhật mà cái tâm của nó nằm ngay đây này ha, thì tôi sẽ bật Snap Tool lên, Snap to Object. Rồi bây giờ tôi chọn công cụ. Các bạn thấy không ạ? Rồi nốt, các bạn thấy không? Nốt tôi giữ Shift bảo đảm là hình chữ nhật này tâm của nó nằm đúng ngay là cái góc của hình này. Các bạn nắm được tới đây chưa? Nha. Rồi, đây. Nốt. Nắm được tới đây chưa? Rồi, tôi muốn vẽ cái hình này nằm ngay cái trung điểm của cái cạnh này thì sao ạ? Cạnh nha, tâm của nó nằm ngay trung điểm với cạnh này. Các bạn thấy không ạ? Khi tôi xòe tới thì nó là midpoint. Nha, trung điểm. Bảo đảm với các bạn là tâm của nó nằm ngay đây. Rồi, các bạn nắm được tay chưa? Nào. Nha, nắm tới đây chưa ha? Rồi, ok. Rồi bây giờ chúng ta đã vẽ được hình chữ nhật. Rồi bây giờ hình vuông thì như thế nào? Thì cũng là công cụ đó thôi. Nhưng mà chúng ta giữ Ctrl, chúng ta vẽ được hình vuông. Nha, các bạn nhấp giữ Ctrl và nhấp đỉnh thứ nhất, kéo tới đỉnh thứ hai. Các bạn buông chuột ra, chúng ta có một hình vuông. Chắc có một hình vuông hay không? Các bạn coi thông số nào ở đây 56.237, 56.237. Rồi, được chưa nào? Tức là đúng chắc chắn nó là hình vuông. Được chưa ha? Rồi, bây giờ muốn vẽ hình vuông từ tâm thì sao ạ?
thì cũng thế thôi. Chúng ta giữ Ctrl Shift để vẽ hình vuông từ tâm. Đây thí dụ tôi muốn vẽ hình vuông từ tâm, tâm của nó sẽ ngay góc này, hình vuông từ tâm, được chưa nào? Rồi, hình vuông từ tâm, Ctrl Shift nha, giữ Ctrl Shift. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa nào? Nha, nắm được tới đây chúng ta sẽ qua phần khác, dễ mà ha. Nói chung như thế này, học Corel, học các tool của nó không có gì là khó. Cái khó là gì? Cái khó là các bạn vận dụng nó để mà các bạn vẽ mẫu nha. Và người nào vẽ hơn nhau, nhanh hơn nhau, đẹp hơn nhau, chính xác hơn nhau là do cái tư duy vẽ của mỗi người. Chứ còn thực sự ra là các cái tool thì ai học Corel đều biết cả. Nhưng mà cái khó của người học và người dạy là cái người dạy phải dạy cho cái người học cái tư duy vẽ nha, chứ không phải cắm đầu cắm cổ mà vẽ, cũng không có tiến nhanh được nha. Rồi các bạn nắm sơ tới đây thôi nha. Rồi các bài tập về sau này đó sẽ rèn luyện cho các bạn cái tư duy để vẽ nhiều hơn. Rồi bây giờ là tạm thời tôi xóa bỏ mấy cái này nha. Rồi bây giờ là chúng ta sang phần khác này, vẽ cho nó đỡ rối nha. Bây giờ thí dụ tôi vẽ một hình chữ nhật. Đây là một hình chữ nhật. Rồi khi các bạn vẽ một hình chữ nhật, các bạn chọn nó. Bây giờ các bạn chọn nó, dùng công cụ chọn, các bạn chọn nó nha. Rồi thì nó sẽ có 8 cái ô vuông nhỏ, 8 cái ô vuông nhỏ. Đây 3, 6, 7, 8, 8 cái ô vuông nhỏ để co kéo một đối tượng. Đây là một đối tượng nha. Thì các bạn co kéo, các bạn giữ cái nút đen này, các bạn kéo nó theo các bạn, hướng các bạn muốn kéo, được chưa nào? Rồi các bạn kéo theo hướng các bạn muốn kéo. Bên cạnh này cũng vậy, kéo, nó là co giãn đó ha. Rồi chiều này cũng vậy, các bạn có thể co giãn, tùy các bạn nha. Cái này tiếng Anh là scale, co giãn đó, scale, lệnh scale. Các bạn nắm được tới đây chưa nha? Rồi bây giờ để co giãn theo tỷ lệ thì các bạn đưa vào góc, co giãn theo tỷ lệ. Ở Corel Draw thì nó hơi khác bên Illustrator hoặc một số phần mềm, là khi các bạn co kéo vào góc thì nó sẽ tự động là theo tỷ lệ, chứ nó không như các phần mềm khác nha. Phần mềm khác, nhiều phần mềm là các bạn nắm vào đây nó cũng không theo tỷ lệ. Corel thì nó mặc định là phải theo tỷ lệ. Rồi các bạn nắm ở đây chưa nào? Rồi đó là lệnh scale. Còn bây giờ chúng ta sẽ qua lệnh khác là lệnh skew. Skew là lệnh xô nghiêng đối tượng. Khi các bạn chọn đối tượng, nhấp chuột một lần thì nó sẽ hiện ra 8 cái ô vuông đen. Các bạn nhấp chuột lần thứ 2 nó sẽ hiện ra các cái mũi tên 2 đầu. Rồi để các bạn muốn xô nghiêng nó, các bạn nắm mũi tên 2 đầu là các bạn lôi xuống. Rồi các bạn xô nghiêng, được chưa ạ? Rồi các bạn nắm được điều này chưa ha? Rồi xô nghiêng một. Rồi cái này xô nghiêng theo hướng này, được chưa ạ? Xô nghiêng theo hướng này, hoặc các bạn cũng có thể xô nghiêng 2 hướng luôn, nắm được chưa ạ? Rồi các bạn xô nghiêng 2 hướng luôn. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Rồi bây giờ các bạn quan sát một điều nữa là đây là 4 mũi tên 2 đầu ở 4 cạnh để các bạn thực hiện lệnh skew nha, lệnh skew. Rồi bây giờ có mũi tên vòng ở đây ở góc này thì các bạn nắm nó, các bạn xoay nha. Đây là lệnh rotate, xoay, lệnh rotate, xoay nha, xoay đối tượng. Rồi các bạn lưu ý một điều nữa, xoay đối tượng thì đây là tâm xoay. Mặc định tâm xoay nó sẽ nằm ngay giữa cái object đó nha. Đây thí dụ bây giờ tâm xoay, các bạn thấy không ạ? Tâm xoay nha. Thường thì tôi cũng ít sử dụng cái này, bởi vì nếu mà muốn tâm xoay như thế này đó thì chúng ta có thể xoay trực tiếp góc chính xác ở đây nha. Thí dụ bây giờ muốn xoay bao nhiêu chúng ta gõ ngay đây, gõ thông số đây nha. Còn bây giờ này, ví dụ đây là tâm xoay, tôi có thể dời tâm xoay nó tới chỗ nào tôi muốn. Thí dụ dời tâm xoay vô đây thì lúc bây giờ tôi sẽ xoay cho các bạn coi, các bạn thấy tâm xoay nó khác chưa ạ? Rồi bây giờ thí dụ các bạn chưa thấy khác ha, là tôi có thể rồi sao chép một đối tượng. Các bạn thấy đối tượng không? Tâm xoay của nó nằm đây, nó sẽ khác với đối tượng này rồi. Các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi ha, các bạn
coi như chúng ta đã biết được thêm lệnh là scale, tức là co giãn đối tượng này, skew là cái gì nhỉ, Việt kêu là gì nhỉ, xô nghiêng đối tượng, rotate xoay đối tượng. Rồi bây giờ còn lật đối tượng sao ạ? Rồi lật đối tượng thì dễ mà ha. Lật đối tượng, thí dụ bây giờ là cái hình này thì các bạn lật nó sẽ khó nhỉ. Ví dụ đây là hình này đi. Rồi. Các bạn lật thì đơn giản, các bạn lật thì các bạn chọn nó, và các bạn trên Protopia nó có cái nút lệnh đây, thì các bạn mirror lật vertically, rồi lật theo chiều đứng, các bạn thấy không, lật theo chiều đứng, rồi lật theo chiều ngang horizon, rồi thấy chưa? Rồi này nó phải vầy đi các bạn mới thấy. Rồi cũng không thấy được tại vì hình nó cân bằng nhau nha. Rồi ok các bạn nắm, nhưng mà các bạn muốn lật còn một cách lật nữa là các bạn giữ Ctrl, nắm cái đỉnh, giữ Ctrl và lật nó xuống dưới. Các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Rồi tức là lật đối xứng á, lật đối xứng này, ví dụ như lật đối xứng đó, lật đối xứng nha, lật đối xứng giữ Ctrl và lật nha, giữ Ctrl kéo qua lật, cái này là lật đối xứng. Còn khi mà các bạn lật theo nút lệnh này, các bạn lật kiểu như là đó, các bạn lật kiểu như lật tại chỗ nha. Rồi các bạn nắm được thấy chưa nào? Rồi bây giờ ở hình chữ nhật chúng ta còn có một cái cần phải học nữa nha. Đây là hình chữ nhật, rồi mặc định thì nó là hình chữ nhật. Nó có hình chữ nhật, các bạn để ý ở trên property bar thì nó còn có 3 cái nút này nữa. Đây là bo góc tròn nha. Thì bây giờ nếu bo góc tròn, muốn bo góc tròn cái hình chữ nhật này, chúng ta sẽ sử dụng Shape Tool. Đây, Shape Tool chúng ta sẽ học, cũng được học trong bài 2 này thôi, nhưng mà nếu mà còn thì giờ thì chúng ta sẽ học luôn. Còn nếu mà không tôi sẽ để nó qua phần thứ 2 cũng của bài 2 nha, phần sau của bài 2 nha, tại vì sợ nó dài quá thôi nha. Rồi dùng Shape Tool, rồi các bạn click vào đây, các bạn kéo, các bạn thấy như thế nào, bo góc nha. Các bạn đã bo góc được, các bạn nắm tới đây chưa ạ? Rồi nắm đây chưa ạ? Rồi chưa ạ? Rồi chúng ta có thể nhập thông số chính xác ở đây. Thí dụ bây giờ là 8 ly, chúng ta có thể nói nhập thông số chính xác 5 ly thôi. Rồi các bạn nắm thấy chưa nào? Cái là góc bo tròn này là 5 ly. Rồi các bạn nắm tới đây ha. Rồi đấy, nếu các bạn cũng có thể là bây giờ cho không đi để chúng ta thí nghiệm cái khác. Rồi chúng ta có thể là bo từng góc một, chứ không cần phải 4 góc. Thì các bạn mở khóa này ra nha. Ví dụ tôi muốn góc này và góc này thôi, thì bây giờ tôi nói tôi cho cái này là 8 ly, góc này là 8 ly. Các bạn thấy rồi, các bạn nắm được tới đây chưa nha? Đó, rồi các bạn nắm tới đây nha. Rồi bây giờ chúng ta khóa lại, rồi chúng ta sang một cái khác. Rồi cũng đó, lệnh đó thôi, khóa lại. Rồi chúng ta sẽ chọn cái scallop corner, scallop corner tức là góc khuyết đó nha, góc khuyết đó. Rồi các bạn thấy góc khuyết. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Góc khuyết tùy lớn nhỏ tùy các bạn nha, hoặc các bạn cũng có thể nhập thông số chính xác vào đây. Đó, rồi thêm một cái nút nữa ha. Còn thêm nút cuối cùng là chamfer. Chamfer là vắt cạnh đó nha. Các bạn chọn này và các bạn kéo thì nó sẽ vắt cạnh. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Các bạn nắm được tới đây nha. Rồi đó. Rồi cái này thì hơi giống như cái bảng số xe và số nhà nha. Đó. Rồi các bạn nắm được tới đây ha. Rồi để chúng ta sang phần khác. Rồi bây giờ chúng ta đã biết về độ dày nét vẽ rồi đúng không? Trong phần trước chúng ta đã biết học về độ dày nét vẽ, thì độ dày nét vẽ các bạn cũng có thể định ngay từ đây. Ngay từ đây, thí dụ bây giờ là rồi 4 nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ học về các nét. Rồi bây giờ tôi sẽ, đây là hai
Hai hình giống y nhau nha. Tôi sẽ làm hai hình giống y như nhau. Rồi, một hình tôi tô màu đỏ, một hình tôi tô màu xanh. Rồi. Bây giờ là hai hình này, bây giờ thí dụ tôi cùng tô nó là tay nó là 16. Rồi, kệ nó cho nó dày lên cho dễ nhìn ha. Rồi. Bây giờ là các bạn sẽ thấy là hai dạng tô. Đây là dạng tô bình thường nha, cái nét của nó đó, các bạn độ dày nét của nó nha. Hay tôi cho cái này nét nhỏ lại đi. Nét nhỏ lại cho nhiêu đi. Cho ví dụ 3 thôi. Rồi, 3 thôi. Rồi. Ở Corel nó có một cái khái niệm, đó là khái niệm tô behind tô, tức là tô về phía sau. Nét á, nét được tô về phía sau. Đây. Ví dụ bây giờ là các bạn tô cái này nha, thì các bạn muốn tô nó về phía sau thì các bạn click đây, nhấp nút đây. Một là các bạn nhấp nút ở đây nha, nhấp nút ở đây. Rồi, nó hiện ra cái bảng này. Thì đây cái bảng này, trong cái bảng này đó thì các bạn có thể định là nét vẽ, nét đứt khúc cái gì nha. Đây, thí dụ tôi định nét đứt khúc cho các bạn coi nha. Rồi các bạn thấy đây ạ, nét đứt khúc nha. Đó, nét đứt khúc. Rồi, các bạn thấy không? Khi mà các bạn tô đó thì mặc định của nó, mặc định bên Corel là các bạn tô nét nó dày lên đó, là nó sẽ nửa ăn ra ngoài và nửa ăn vào trong của đối tượng. Các bạn thấy nó ăn vào trong một nửa không ạ? Đó. 16 point tức là ở ngoài 8 point và ở trong 8 point. Rồi, bây giờ nếu thì khi mà làm như vậy đó, thì cái thịt bên trong, cái phần fill ở bên trong đó nó sẽ giảm đi. Tôi nói thí dụ bây giờ tôi cancel. Tôi sẽ làm hai cái thí dụ cho các bạn coi nha. Tôi sao chép. Rồi. Bây giờ thí dụ bây giờ tôi bỏ tô cái này. Không, xin lỗi, bỏ nét chứ. Tôi bỏ nét nha. Rồi, cái này thì tôi sẽ làm nét đứt khúc. Nét đứt khúc cho các bạn coi. Đó, các bạn thấy chưa? Cái phần thịt của nó đã bị che bớt rồi. Cái này nó là tô bình thường mặc định. Bây giờ các bạn muốn nó tô chỉ về phía sau thôi, vẫn giữ được cái phần fill á, vẫn còn nguyên, thì các bạn lại chọn là behind fill. Các bạn thấy không? Rồi, ok. Behind fill nha. Behind fill thì cái phần thịt của nó, cái phần tô nét nó sẽ dồn hết về phía sau, nó tô phía sau thôi, còn phía trước của nó là nó vẫn giữ được nguyên cho các bạn. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi, thêm một khái niệm nữa nha. Thêm một khái niệm nữa là rồi. Thêm một khái niệm nữa, đó là scale with object, tức là đây là cái nét outline pen mà. Outline pen là chỉ có liên quan tới outline thôi. Thì khi mà các bạn chọn scale with object thì các bạn tô theo scale with object rồi. Các bạn đã định scale rồi thì khi các bạn co giãn đối tượng thì cái nét đó nó sẽ co giãn theo. Tôi nói thí dụ hai hình nha. Thí dụ bây giờ hình đỏ là tôi sẽ chọn scale with object, còn hình xanh tôi sẽ không chọn nha. Bây giờ tôi chọn này scale. Rồi, chỉ có hình đỏ được chọn thôi nha, hình xanh không có được chọn. Ok. Rồi, các bạn sẽ thấy như thế nào? Đây, bây giờ nếu mà nhìn như thế này thì không có ảnh hưởng gì, đúng không ạ? Rồi, bây giờ thí dụ tôi sao chép hai vật nha. Rồi, tôi mua ra bên cạnh này. Rồi, bây giờ tôi sẽ phóng lớn lên cho các bạn coi nha. Các bạn thấy như thế nào? Nét của cái màu xanh này vẫn giữ như nguyên như cũ, đúng không ạ? Nhưng mà cái nét này đã được lớn hơn. Tại vì nó được phóng lớn theo tỷ lệ phóng lớn của cái hình. Rồi, bây giờ thí dụ tôi làm lại cái này. Rồi, bây giờ tôi thu nhỏ lại. Các bạn thấy như nào? Hình này cái nét nó tương đồng với nhau rồi. Các bạn thấy chưa? Rồi bây giờ các bạn nhìn thông số nha. Các bạn nhìn thông số. Ví dụ đây là cái hình hồi đầu, đúng không ạ? Hình hồi đầu ở giữa đây. Thì các bạn là 16 point. Các bạn nắm được chưa?
Rồi cái hình này thì sao? Hình này thì nó là 41 point, hơn 41 point rồi. Còn hình này, hình nhỏ này sao ạ? Nó còn có 3.2 point thôi. Còn cái hình xanh này thì sao ạ? 3 point. Hình lớn cũng 3 point. Hình nhỏ sao ạ? Cũng 3 point. Rồi, các bạn đã nắm được behind fill này và scale to object rồi, đúng không? Cái lệnh này nó có lợi một cái như thế này, các bạn lưu tâm một điều. Khi các bạn vẽ một cái mẫu đã hoàn chỉnh rồi đó, mà các bạn cần đưa cho người khác, hoặc là mẫu hoàn chỉnh đó của các bạn cần phải phóng lớn toàn bộ cái mẫu đó ra, thì các bạn chọn nguyên các cái object ở trong cái bản vẽ đó của các bạn, và các bạn chọn lệnh scale nha, scale to object. Để sao? Để khi các bạn lỡ phóng to thu nhỏ thì cái nét của các bạn nó vẫn còn, nó giữ theo, chứ nó vẫn còn lớn như thế vậy thì cái màu hoặc là cái tỷ lệ của các bạn, tỷ lệ bản vẽ của các bạn giữa cái phần fill và phần outline nó sẽ sai nha. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi nha, nắm được tới đây ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ sang phần khác. Rồi các bạn nắm cái đây rồi, chúng ta sẽ sang phần khác. Rồi bây giờ thí dụ bây giờ tôi giữ lại một cái này. Đây, các bạn nhìn thấy ở đây không ạ? Ở nhìn hình ở đây là một rectangle on layer 1. Corel nó kêu đây là một rectangle nha, chứ không phải là một object. Nó cũng là một object đó, nhưng mà nó là một hình học căn bản, hình học, cho nên là rectangle luôn. Ở rectangle thì chúng ta chỉnh sửa nó bị giới hạn lắm. Thí dụ vừa rồi là khi các bạn chỉnh sửa, các bạn chỉ có thể chỉnh được như vậy thôi, chứ các bạn không thể nào làm được cái gì nữa nha. Các bạn không thể nào làm gì được gì nữa, kể cả các bạn cái gì thì các bạn skill cái này, nhưng mà các bạn thêm nút hoặc là các bạn đi làm cái gì linh tinh, các bạn cho cái này nó cong lại, các bạn không làm được. Muốn làm được như vậy, các bạn phải chuyển đổi nó trở thành đường cong nha, đường cong. Tức là các bạn không còn giữ nó là một hình chữ nhật nữa, nó không còn là hình chữ nhật nữa. Thì để biến nó thành đường cong thì các bạn phải có áp dụng lệnh convert to curve. Convert to curve thì nó nằm ở đâu? Nó nằm ở, các bạn chọn nha, rồi object convert to curve. Phím tắt của nó là Ctrl Q nha. Các bạn nhớ cái phím tắt này nè, bởi vì cái lệnh convert to curve này rất hay sử dụng, cho nên các bạn chịu khó nhớ phím tắt của nó nha, Ctrl Q. Rồi các bạn nhớ được chưa nào? Ok. Rồi bây giờ thí dụ tôi convert to curve nó, tức là biến nó thành curve. Rồi bây giờ từ khi biến nó thành curve tôi bắt đầu chỉnh sửa được. Thí dụ bây giờ hồi nãy đó là chúng ta dùng cái shape tool này, chúng ta chỉnh sửa thì chúng ta chỉ chỉnh nó thành chamfer hoặc cái gì thôi. Bây giờ không, các bạn đã chỉnh được như thế này rồi, các bạn đã chỉnh được như thế này rồi, các bạn nắm được cái đây chưa? Nó khác, thấy chưa? Đó. Ví dụ như các bạn cho cái này xuống đây được, đúng không? Cho cái này xuống đây được, các bạn nắm được tới đây chưa? Đó. Và cái nút này các bạn có thể xóa được luôn, chứ hồi nãy các bạn không có xóa nút được nha. Hồi nãy các bạn không có xóa nút được nha. Rồi hồi nãy nó là hình chữ nhật thì các bạn không có thể nào xóa nút được. Tôi nói thí dụ như bây giờ nó là hình chữ nhật, đó. Và các bạn chọn cái này, rồi các bạn xóa không cái gì của nó, các bạn xóa luôn cái hình chữ nhật, chứ các bạn không thể nào xóa được một cái nút này hết nha. Rồi các bạn nắm cái đây chưa nào? Rồi đó, convert to curve, các bạn nhớ nha, lệnh convert to curve để chỉnh sửa nó. Thí dụ bây giờ cái này đang là cái curve rồi nha, đang là curve rồi, thì tôi sẽ có thể chỉnh sửa nó bằng cách là thí dụ tôi muốn nó cong thì tôi sẽ biến nó thành đường cong. Đó, ok, được chưa nào? Đó, rồi đó, đường cong là như thế nha. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi bây giờ chúng ta sẽ phân khác nha. Rồi chúng ta sẽ phân khác đi, coi như chúng ta sẽ phải học rất là nhanh nha. Rồi bây giờ thí dụ chúng ta có một hình chữ nhật, có một hình elip, có một hình ngũ giác, có thêm một số nữa đi, linh tinh lang tang đi, cho nó nhiều tí. Rồi các bạn nắm được cái đây chưa nào? Rồi bây giờ đó, nếu mà từng đối tượng riêng lẻ này thì chúng ta có từng đối tượng riêng lẻ. Rồi bây giờ ví dụ chúng ta có thể group 3 cái đối tượng này lại nha. Ví dụ bây giờ group 3 đối tượng này lại. Rồi
Thì một group tức là các bạn nhóm nhiều đối tượng vào thành một nhóm, thì trong một nhóm đó các đối tượng nào trong một nhóm đó thì sẽ chịu cùng tác động trong nhóm nha. Tôi nói thí dụ thôi. Thí dụ bây giờ đây là cái hình ellipse, nó là màu magenta, đây là hình chữ nhật, nó màu vàng, và đây là hình ellipse này, nó là màu xanh. Rồi các bạn thao tác rời rạc nó, nhưng mà ví dụ bây giờ các bạn muốn di chuyển ba cái này, hoặc các bạn muốn cho nó vào một chỗ nào thì các bạn đưa nó sang đây, các bạn có thể chọn một lúc nha. Nhưng mà bây giờ các bạn rút nó lại để các bạn cùng thao tác nó luôn. Ví dụ các bạn rút lại thì lệnh rút nó nằm ở đây. Đây cái nút rút, các bạn coi rút object, hoặc các bạn cũng có thể chọn trên thực đơn object rút. Rồi các bạn nhắm vào phím tắt của nó là Ctrl G. Các bạn nhớ phím tắt luôn nha. Các bạn nhớ không nhiều phím tắt đâu nha, chịu khó nhớ. Ctrl G để rút lại. Ví dụ là tôi rút lại, từ bây giờ tôi làm cái gì thì cả ba cái hình này đều phải chịu một tác động. Thí dụ bây giờ tôi tô màu khác, tôi nói tôi tô màu khác, cả ba đều phải bị tô. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi, đó là rút nha. Rút. Rồi bây giờ thí dụ bây giờ tôi, đây là tôi rút, đây là cũng tôi rút luôn ba cái này. Thử coi đúng không, rút nha. Chọn một màu khác đi. Thiếu cái này ha. Rồi, tôi rút lại nha. Còn Ctrl G hoặc là nhấn cái này đi ha, cho nên các bạn dễ nhìn. Rồi, ok. Đây là tôi đã rút hai cái. Cái này là hai cái tôi rút vô luôn. Rồi, rút vô. Coi như tôi đã có ba nhóm. Đây là một nhóm, hai nhóm, ba nhóm. Nắm được chưa ạ? Rồi cái nhóm này thí dụ tôi tô màu khác. Rồi, bây giờ là có khi nào các bạn nào cắt cớ bảo chứ bây giờ là một group như thế này, bây giờ tôi tô màu gì đó, thì nó có phải tô hết. Ví dụ như tôi tô màu đỏ là cả ba cái tô màu hết. Bây giờ tôi muốn thay đổi màu của một cái đối tượng trong đây được không ạ? Thì thay đổi một thôi, mà tôi không muốn rã nó ra, được không ạ? Tức là các bạn đang muốn chọn một đối tượng ở trong một group, đúng không ạ? Không có gì khó khăn cả. Các bạn giữ Ctrl nha. Đây là một group, các bạn đang chọn một group, đúng không ạ? Đây là cái group màu tím. Các bạn muốn chọn để đổi màu cho cái hệ ellipse này thôi, đúng không? Rồi, các bạn giữ Ctrl, các bạn click, rồi chỉ có một đối tượng nó được chọn thôi. Các bạn nắm được chưa? Rồi, bạn nắm. Ví dụ bây giờ tôi đổi màu này cho nó. Rồi, được chưa nào? Chỉ có một đối tượng, nó vẫn là một group nha. Rồi, các bạn coi nó vẫn là một group. Rồi, tức là chọn một đối tượng trong một group. Giữ Ctrl, nhấp trên đối tượng đó để chọn đối tượng đó. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi, bây giờ rút được thì phải rã được, đúng không? Rồi, để ungroup thì như thế nào? Các bạn chọn đối tượng, và đây nó có một cái nút là Ungroup Object. Phím tắt của nó là Ctrl U. Hoặc trên menu thì nó là Object Group, Ungroup nha. Ví dụ bây giờ tôi Ungroup nó. Ungroup. Các bạn coi. Rồi, tôi lại chọn được từng đối tượng riêng lẻ. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi, các bạn để ý một điều, ở đây nó có hai lệnh. Ở đây là group, ungroup và ungroup all. Ungroup và ungroup all. Hai cái khác nhau như thế nào? Tôi nói thí dụ bây giờ tôi rút cái này trở lại đi ha. Rồi, đây là tôi rút lại. Rồi, bây giờ ta có 3 group, 1, 2, 3. Bây giờ thí dụ bây giờ tôi quét chọn một lúc 3 group. Quét chọn một lúc 3 group nha. Quét chọn một lúc 3 group. Coi đó là 3 group được chọn nha. Rồi, bây giờ tôi rút cả 3 group này lại. Đây nút group đúng không ạ? Hoặc là nhấn Ctrl G group. Rồi. Đó, chắc chắn là tôi rút được 3 group vô thành một group lớn. Bây giờ thử coi nha, tôi chọn một khác cho nó. Được chưa nào? Đúng rồi, đúng không? Nó là 3 group. Và bây giờ thí dụ tôi thực hiện lệnh ungroup nha, thực hiện ungroup thì các bạn thấy thế nào? Nó chỉ rút một cái này vẫn còn là một nhóm nha. Vàng này vẫn còn là một nhóm,
và đỏ này vẫn còn là một nhóm. Rồi bây giờ tôi làm lại nha, tôi làm lại. Thí dụ bây giờ đây là vẫn là một nhóm, đúng không ạ? Một group, một cái group lớn á. Bây giờ tôi ungroup all cho các bạn coi thấy nó khác nhau nha. Ungroup, vừa rồi tôi ungroup đúng không? Bây giờ là ungroup all, ungroup all. Rồi giờ các bạn coi. Rồi nó rã toàn bộ hết, rã toàn bộ, không còn một đối tượng nào hết là trong group nào hết, tức là tất cả đều rời ra. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi group, ungroup all, ta đã biết được cái đó, đúng không? Rồi bây giờ chúng ta sang một cái lệnh khác của bên Corel, đó là combine. Combine là gì? Combine có nghĩa là kết hợp. Thí dụ bây giờ các bạn ở đây với hình này, hai hình này thì các bạn rút lại thì nó vẫn là hai hình. Các bạn thấy nó báo không? Các bạn báo vẫn là hai hình rồi, đúng không? Đúng không nào? Hai object được chọn, đúng không? Hai object được chọn. Rồi bây giờ tức là nó vẫn là hai object kể cả các bạn rút lại. Bây giờ tôi rút lại, thấy chưa? Các bạn thấy nó vẫn là group của hai object, group của hai object nha. Rồi bây giờ thí dụ bây giờ tôi không rút nó, tôi ungroup rồi ungroup, mà bây giờ tôi thực hiện lệnh để hai cái xa nhau cho các bạn thấy nha, hai cái xa nhau. Rồi cho các bạn thấy tôi không thực hiện lệnh rút mà tôi thực hiện lệnh, các bạn thấy ở trên này combine, còn chọn L combine nha. Khi thực hiện lệnh combine, cái nghĩa của nó là kết hợp, có nghĩa là nó trở thành một đối tượng mà thôi, nó còn là một đối tượng. Thí dụ tôi click combine rồi, ok, các bạn thấy báo là nó chỉ báo là một đối tượng thôi, cơ ở trên layer 1 thôi, được chưa nào? Đó, một đối tượng thôi. Đó, mặc dù nó ở xa nhau nha, nó ở xa nhau, nó vẫn là một đối tượng. Rồi để tức là nó là một đối tượng. Bây giờ các bạn muốn nó trở thành hai thì như thế nào? Muốn rã nó ra thì nó lại có lệnh là break apart. Rồi các bạn, nó có cái nút lệnh ở đây, break apart. Còn nếu mà ở các cái phiên bản nào các bạn nó không có cái nút ở đây thì các bạn chọn ở trong object và breaker apart. Phím tắt của nó là Ctrl K. Các bạn chịu khó nhớ mấy phím tắt nha. Ctrl K, breaker apart, break ra. Rồi các bạn thấy nó lại trở lại thành hai object. Đó là vừa rồi các bạn thấy là nó ở xa nhau, đúng không ạ? Thì các bạn thấy không có gì. Bây giờ thí dụ hai cái nó ở vậy đi. Rồi tôi nói thí dụ. Rồi bây giờ tôi combine hai đối tượng này vô thì như thế nào? Tôi combine cho các bạn coi nha. Combine rồi các bạn thấy nó đục lẫn nhau không? Các bạn nắm được tới đây chưa? Nó là một đối tượng. Đó. Và bây giờ ở Corel nó có một cái khái niệm là đối tượng trước và đối tượng sau là như thế này. Ví dụ các bạn chọn đối tượng màu hồng này trước, chọn đối tượng màu đỏ này sau, mà các bạn combine thì nó sẽ lấy theo cái đối tượng chọn cuối cùng là đối tượng đích. Các bạn nắm được tới đây nha. Bây giờ tôi đổi màu của cái này đi, tôi đổi nó nét của cái này đi cho các bạn coi cho nó dễ hơn luôn. Rồi nha. Ví dụ bây giờ tôi chọn màu đỏ trước nha, và tôi chọn màu hồng sau, tôi combine, các bạn thấy không? Nét và màu nó đều lấy theo đối tượng chọn sau, tức là đối tượng đích á. Rồi bây giờ đây và tôi chọn đỏ sau, rồi tôi combine, nó lấy theo đối tượng đích là đối tượng đỏ. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi tức là các bạn đã biết được là combine và break apart. Các bạn nắm được đây nha. Rồi ok. Rồi bây giờ ví dụ điển hình, bây giờ tôi cho các bạn coi cái này luôn. Ví dụ chúng ta có một cái chữ đi, thí dụ ở đây tôi gõ chữ E. Rồi đây tôi gõ chữ E, rồi đậm lên đi. Rồi thí dụ tôi tô màu đỏ cho nó đi. Rồi các bạn thấy không? Nó là một chữ E. Và bây giờ thí dụ bây giờ tôi chữ E thì bạn không có thể nào ấy được nha, các bạn phải biến nó thành cơ trước nha, biến thành cơ. Lệnh cơ các bạn học rồi đúng không ạ? Rồi lệnh cơ chúng ta vừa học rồi, tức là object, rồi convert to cơ, biến nó thành cơ. Rồi bây giờ thành cơ nó không còn là chữ đấy, các bạn thấy mất phông không? Đâu còn phông nữa, tôi làm lại nha. Các bạn thấy rồi nó đang là còn phông chữ Arial, đúng không? Bây giờ tôi convert to cơ, rồi convert to cơ, các bạn thấy không? Nó lại trở thành đối tượng, tức là những cái này biến thành đối tượng. Rồi bây giờ chữ A này đó là hồi nãy nó được combine,
Bây giờ tôi rã nó ra cho các bạn coi. Đây, nút rã đúng không? Break apart ở đây. Hoặc các bạn nhấn Ctrl K. Rồi các bạn thấy như thế nào nha. Tôi di chuyển cái phần trên cho các bạn coi nha. Rồi nó có cái này ở dưới, tức là nó bị đục nha. Ước tam giác nó đục để thành chữ A. Các bạn nắm sơ được tới đây đi ha. Từ từ các bạn sẽ nắm được nhiều cái hơn qua các phần thực hành nha. Các bạn bây giờ các bạn chỉ tạm thời nắm là combine và break apart. Rồi nắm thôi. Trong quá trình thực hành các bài tập chúng ta sẽ nắm rõ hơn và nắm chắc hơn nha. Rồi chúng ta sang phần khác. Rồi phần sau là phần sắp xếp các đối tượng. Ở phần bài 1 tôi đã nói với các bạn là ở Corel nó có cái khái niệm trước và sau, đúng không ạ? Đối tượng tạo trước sẽ nằm ở dưới và đối tượng tạo sau sẽ nằm ở trên. Nếu mà để như thế này, ok, các bạn cũng biết đối tượng nào chọn trước, đối nào tạo trước, đối tượng nào tạo sau, đúng không ạ? Rồi này thì các bạn dư biết là hình này là tạo đầu tiên, hình elip tím, elip đỏ là chọn là tạo thứ hai, hình vàng là chọn thứ ba, xanh lá là tạo thứ tư, đúng không ạ? Bây giờ để sắp xếp nha. Bây giờ tôi muốn bây giờ hình xanh, hình cyan này thì tôi muốn nó lên trên cùng. Thì tôi làm sao nào? Rồi các bạn áp dụng lệnh order object, nó có lệnh order ha, sắp xếp. Rồi các bạn lưu ý một điều nữa là sắp xếp này. Nó có phím tắt to front of layer nha, tức là đưa về phía trước của layer. Phím tắt của nó là shift page up. Rồi shift page up lên, được chưa ạ? Các bạn nắm được chưa ạ? Rồi bây giờ nếu mà cho nó lên một bước thôi, tức là chỉ cho nó lên tới lên cái trước cái này thôi, trước cái hình ellipse magenta thì sao nào? Rồi object order forward one nha, lên trên một bước thôi, một nấc thôi, là Ctrl page up phím tắt nha. Cái lệnh này sử dụng rất là nhiều nên các bạn nhớ là shift page up, shift page down, Ctrl up page up và Ctrl page down nha. Đây là Ctrl page up. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa nào? Đó. Và thí dụ giờ tôi suy nghĩ lại, cho nó lên trên cùng luôn. Rồi tôi nhấn shift page up rồi lên trên cùng. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi bây giờ cái hình, bây giờ tôi muốn cái hình này lên cơ, hình ellipse màu magenta này lên cơ, nhấn chọn nó và nhấn shift page up lên trên cùng nha. Màu vàng tôi muốn nó lên một bước thôi, Ctrl page up lên có một bước, đúng một bước thôi. Các bạn nắm được tới đây chưa nào nha? Cái phần là phần order nha, phần sắp xếp đó, order. Các bạn nắm được tới đây nha. Rồi bài này có lẽ tới đây là dài quá rồi. Chúng ta tạm ngưng đi để tôi sẽ có phần 2 ngay sau thôi. Nhưng mà phần này dài quá rồi, nhiều khi các bạn coi các bạn ngán nha. Tôi cũng nghỉ chút xíu ha. Rồi ok, rồi tôi sẽ up phần 2 ngay sau thôi nha. Các bạn nhớ đón xem nha. Rồi xin chào tạm biệt các bạn nha. Hẹn gặp lại ở phần 2 của bài 2, sẽ có nhiều cái hay lắm. Ok, bye bye.